Đó. Trời nắng đẹp, đây có cái cây cầu treo rất là dễ thương. Đó. Em bé đang đạp xe đạp kìa. À, trên cây cầu này là gì ta? Ken Bridge. Đi ra giữa hồ quá à. Quạt liền. Rung rinh luôn. Đó, từ đây là mình có thể thấy mọi người chèo thuyền. Thấy được không ta? Đó. Đó, nó nhúc nhích. Người đi lên cây cầu cứ cái nhúc cái nhích cái nhúc cái nhích. Không, vợ chồng đi dạo với Ken. Should we come on?